Chào mừng các bạn đến với kênh của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thế giới kỳ thú của những loài động vật thời tiền sử vẫn còn tồn tại đến ngày nay. Những sinh vật tuyệt vời này thường được gọi là hóa thạch sống, đã sống sót qua hàng triệu năm, vượt qua thử thách của thời gian và sự thay đổi không ngừng của hành tinh chúng ta. Hãy tưởng tượng một thế giới từ rất lâu trước khi khủng long xuất hiện, một thời điểm mà sự sống mới chỉ bắt đầu đa dạng hóa và tiến hóa thành những hình thái đáng kinh ngạc mà chúng ta thấy ngày nay. Một số dòng dõi cổ xưa này đã tồn tại qua nhiều thời đại, con cháu của chúng vẫn bơi trong đại dương, bò trên mặt đất và bay lượn trên bầu trời của chúng ta. Hãy cùng tôi bắt đầu hành trình xuyên thời gian, khám phá bí mật của những sinh vật sống sót phi thường này. Qua hàng triệu năm, sự sống trên trái đất đã trải qua những biến đổi phi thường. Các lục địa trôi dắt, khí hậu biến đổi và vô số loài đã xuất hiện rồi biến mất. Tuy nhiên, một số sinh vật đã chống chọi lại tất cả. Dòng dõi của chúng kéo dài qua nhiều niên kỷ. Những sinh vật này thường được gọi là hóa thạch sống, cung cấp cho chúng ta một liên kết hữu hình với quá khứ xa xôi. Chúng là minh chứng cho sức mạnh của sự thích nghi, khả năng tồn tại của sự sống, ngay cả khi đối mặt với những thay đổi môi trường mạnh mẽ. Sự tồn tại của chúng khơi dậy sự tò mò của chúng ta, đặt ra những câu hỏi về các lực lượng đã định hình sự sống trên hành tinh của chúng ta. Làm thế nào mà những dòng dõi cổ xưa này có thể tồn tại lâu như vậy, trong khi vô số loài khác đã không thể chống chọi lại sự tàn khốc của thời gian? Câu trả lời, một phần, nằm ở khả năng phục hồi đáng kinh ngạc của chúng, khả năng thích nghi với một thế giới đang thay đổi. Những sinh vật này thường chiếm giữ các ổ sinh thái chuyên biệt, những môi trường tương đối ổn định qua hàng triệu năm. Ví dụ, ở độ sâu của đại dương, nơi các điều kiện vẫn ổn định một cách đáng kinh ngạc, chúng ta tìm thấy những sinh vật như ốc anh vũ, một cái loài động vật thân mềm chân đau, có tổ tiên, đã từng bơi lội trong vùng biển thời tiền sử cùng với những loài cá đầu tiên. Trong những khu rừng cổ xưa của New Zealand, loài Tuatara, một loài bò sát từng chung sống với khủng long, vẫn tiếp tục phát triển mạnh trong môi trường sống biệt lập của nó. Những hóa thạch sống này không chỉ đơn thuần là di tích của quá khứ, chúng là thành viên quan trọng của hệ sinh thái của chúng, đóng vai trò quan trọng trong sự cân bằng tinh tế của sự sống. Bằng cách nghiên cứu những sinh vật sống sót cổ xưa này, chúng ta có thể hiểu sâu hơn về lịch sử sự sống trên trái đất và mạng lưới sự sống phức tạp kết nối tất cả chúng ta. Dọc theo bờ biển phía đông của Bắc Mỹ, khi thủy triều rút, nó để lộ ra một sinh vật dường như đã lạc từ thời xa xưa, con sầm. Vợ giáp nhận bóng giống như mũ bảo hiểm và đuôi gai nhọn của nó nói lên một dòng dõi cổ xưa. Một dòng dõi đã tồn tại hơn 450 triệu năm. Chứng kiến một con sấm là chứng kiến một sinh vật hầu như không thay đổi kể từ kỳ Ordovicic. Bộ xương ngoài cung của sầm giúp bảo vệ khỏi những kẻ săn mồi, trong khi màng xách cho phép nó thở cả dưới nước và trên cạn. Máu sầm chứa hemocyanin, một loại protein giàu đồng, làm cho máu của chúng có màu xanh nổi bật. Máu sắm được sử dụng để kiểm tra sự hiện diện của vi khuẩn có hại trong vaccine và thiết bị y tế. Các nỗ lực đang được tiến hành để phát triển các chất thay thế tổng hợp cho máu sắm, giúp giảm áp lực lên những loài sinh vật biến cố xưa này. Trong lịch sử cổ sinh vật học, ít có khám phá nào thu hút trí tưởng tượng nhiều như việc tái phát hiện cá vây tay. Loài cá cổ đại này, từng được cho là đã biến mất cùng với khủng long, đã nổi lên từ đáy sâu của Ấn Độ Dương vào năm 1938, gây sửng sốt cho giới khoa học. Bằng chứng hóa thạch cho thấy cá vây tay đã tồn tại hơn 400 triệu năm, tự kỷ Devon, thời kỳ được gọi là thời đại của cá. Vào thời điểm đó, cá vây tay là một nhóm đa dạng, với hơn 120 loài được biết đến. Ngày nay, chỉ còn lại 2 loài cá vây tay, cả hai đều cực kỳ nguy cấp. Những loài cá này sống trong các hang động và hẻm núi nước sâu ngoài khơi bờ biển châu Phi và Indonesia. Đặc điểm nổi bật nhất của cá vây tay là vây thịt, có thùy, giống với chân tay của động vật có xương sống trên càn. Những chiếc vây này, cùng với hộp sọ có khớp nối khác thường và bộ xương sùn, khiến các nhà khoa học tin rằng cá vây tay có thể có họ hàng gần gũi với tổ tiên của tất cả các loài động vật 4 chân. Tuy nhiên, các nghiên cứu di truyền gần đây cho thấy, cá phối có thể là họ hàng cá gần nhất còn sống của chúng ta. Cá vây tay vẫn là một bí ẩn tiến hóa, một hóa thạch sống cung cấp cái nhìn độc đáo về quá trình tiến hóa ban đầu của động vật có xương sống. Các nỗ lực đang được tiến hành để bảo vệ các quần thể cá vây tay còn lại. Loài đang đối mặt với các mối đe dọa từ việc phá hủy môi trường sống, đánh bắt quá mức và buôn bán cá canh. Bằng cách nghiên cứu những loài cá cổ đại này, chúng ta có thể đánh giá sâu sắc hơn về sự liên kết của sự sống trên trái đất và tầm quan trọng của việc bảo tồn đa dạng sinh học của hành tinh chúng ta.
Ở trung tâm Nam Thái Bình Dương, trên một loạt đảo lồng gió ngoài khơi New Zealand, sống một loài bò sát đã chứng kiến sự trôi qua của thời gian, loài Tuatara. Thường được gọi là hóa thạch sống, dòng dõi của Tuatara đã tồn tại hơn 200 triệu năm, đến thời điểm khủng long lang thang trên trái đất. Vẻ ngoài của Tuatara phản ánh tổ tiên cổ xưa của nó. Cơ thể có vảy, giống thần lan của nó, được trang trí bằng một mào gai dọc theo lưng, gồi lên hình ảnh của một thời đại đã qua. Tuy nhiên, Tuatara không phải là thần lan, nó thuộc về một bộ bò sát cổ đại, được gọi là Rhynchocephalia. Loài đã phát triển mạnh mẽ trong kỳ Trias. Từng phổ biến trên toàn cầu, họ hàng của Tuatara dần biến mất, chỉ còn lại loài New Zealand là loài duy nhất còn sót lại của dòng dõi cổ xưa này. Bị cô lập trên những hòn đảo xa xôi này trong hàng triệu năm, Tuatara đã tiến hóa trong sự cô lập tương đối. Các đặc điểm cổ xưa của nó được bảo tồn như côn trùng trong hổ phách. Một trong những sự thích nghi hấp dẫn nhất của Tuatara là quá trình trao đổi chất chậm, cho phép nó sống hơn 100 năm, khiến nó trở thành một trong những loài bò sát sống lâu nhất trên trái đất. Nhịp sống chậm chạp này được phản ánh trong chu kỳ sinh sản của nó. Tuatara cái chi sinh sản vài năm một lần và chung của chúng có thể mất tới 15 tháng để nổ. Tuổi thọ dài và tốc độ sinh sản chậm của Tuatara khiến nó đặc biệt dễ bị tổn thương trước sự thay đổi môi trường và những kẻ săn mồi du nhập, chẳng hạn như chuột và tròn Ekmin. May mắn thay, các nỗ lực bảo tồn đã thành công trong việc bảo vệ quần thể Tuatara trên các đảo không có động vật ăn thịt, mang lại hy vọng cho sự tồn tại liên tục của loài bò sát cổ đại này. Trôi dắt qua làn nước ngập nặng, những chiếc chuông mở cửa chúng rung động nhịp nhàng sửa trông giống như những sinh vật thanh tao từ một thế giới khác. Vẻ đẹp tinh tế của chúng che giấu nguồn gốc cổ xưa của chúng. Sửa là một trong những sinh vật sống lâu đời nhất trên trái đất. Dòng dõi của chúng đã tồn tại hơn 500 triệu năm. Hãy tưởng tượng một thời gian rất lâu trước khi những con cá đầu tiên bơi trong đại dương, một thời gian khi biển cả đầy rẫy những sinh vật kỳ lạ và tuyệt vời. Nhiều loài trong số đó có thân mềm và không có bộ xương cùng. Sữa, với cấu trúc cơ thể đơn giản nhưng hiệu quả, là một trong những loài tiên phong của thế giới cổ đại này. Khả năng phát triển mạnh trong nhiều môi trường biển khác nhau, từ vùng nước ven biển nông đến độ sâu của đại dương, là minh chứng cho khả năng thích nghi của chúng. Xúc từ châm chích của chúng được trang bị các tế bào chứa nọc độc gọi là nematocysts, cung cấp cho chúng một cơ chế phòng thủ mạnh mẽ và cho phép chúng bắt mồi với hiệu quả đáng kinh ngạc. Nhưng sữa không chỉ là những đốm màu châm chích. Chúng đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái của chúng, vừa là động vật ăn thịt, vừa là con mồi, và chuyển động của chúng giúp vận chuyển chất dinh dưỡng khắp cột nước. Trong những năm gần đây, quần thể sữa đã gia tăng ở một số khu vực trên thế giới. Một xu hướng có liên quan đến các yếu tố như biến đổi khí hậu, đánh bắt quá mức và ô nhiễm. Mặc dù nguyên nhân chính xác của những biến động dân số này rất phức tạp và chưa được hiểu đầy đủ, nhưng sự hiện diện ngày càng tăng của sữa nhắc nhở chúng ta về mối liên hệ của tất cả sự sống trên trái đất. Trong vùng trăng vắng sâu thẳm của Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, một sinh vật có vẻ đẹp đáng kinh ngạc và dòng dõi cổ xưa trôi dạt duyên dáng qua các rắn san hô, loài ốc Anh Vũ. Vợ xoắn ốc của nó được trang trí bằng những căn buồng phức tạp, là minh chứng cho hàng triệu năm tiến hóa, một bản thiết kế sống động của vùng biển thời tiền xứ. Ốc Anh Vũ thuộc nhóm động vật thân mềm biển, gọi là chân đau, bao gồm cả mực, bạch tuộc và mực nặng. Tuy nhiên, không giống như những họ hàng hiện đại hơn của nó, ốc Anh Vũ vẫn giữ được lớp vỏ bên ngoài, một đặc điểm đã mang lại cho nó biệt danh là hóa thạch sống. Bằng chứng hóa thạch cho thấy, những sinh vật giống ốc Anh Vũ đã tồn tại hơn 500 triệu năm, dòng dõi của chúng bắt nguồn từ kỳ Cambrian, thời kỳ đa dạng hóa nhanh chóng của sự sống trên trái đất. Trong thời gian này, tổ tiên của ốc Anh Vũ đã chứng kiến sự tiến hóa của những loài cá đầu tiên và sự trỗi dậy dần dần của sự sống phức tạp trên cạn. Vợ xoắn ốc của ốc Anh Vũ không chỉ đơn thuần là lớp vỏ bảo vệ, nó là một kỳ quan của kỹ thuật sinh học. Vợ được chia thành một loạt các khoảng, mỗi khoảng được ngăn cách với khoảng tiếp theo bằng một bức vách mỏng gọi là vách ngăn. Khi ốc Anh Vũ lớn lên, nó thêm các khoảng mới vào vợ của mình, di chuyển cơ thể về phía trước vào khoảng lớn nhất. Những khoảng này được lấp đầy bằng hỗn hợp khí và chất lỏng, mà ốc Anh Vũ có thể điều chỉnh để kiểm soát độ nổi của nó, cho phép nó nổi lên, chìm xuống hoặc lơ lửng trong cột nước. Sự thích nghi đáng chú ý này đã cho phép ốc Anh Vũ phát triển mạnh trong nhiều môi trường biển sâu khác nhau, nơi ánh sáng khan hiếm và áp suất rất lớn. Ẩn nấp trong vùng nước âm u của sông và đầm lầy,
đôi mắt của chúng lấp lánh đe dọa trên mặt nước. Cá sấu gồi lên nỗi sợ hãi nguyên thủy, nói lên dòng dõi cổ xưa của chúng. Những loài bò sát đáng gờm này là một trong những họ hàng gần nhất còn sống của khủng long. Tổ tiên của chúng đã từng chia sẻ trái đất với những người khổng lồ thời tiền sử này hơn 200 triệu năm trước. Hàm răng mạnh mẽ của cá sấu được bao phủ bởi những chiếc răng sắc nhọn là minh chứng cho khả năng săn mồi của nó. Cơ thể vạm vỡ của chúng được bao phủ bởi lớp vảy cứng cáp, cho phép chúng di chuyển với tốc độ và sự nhanh nhẹn đáng ngạc nhiên cả dưới nước và trên cạn. Bằng chứng hóa thạch cho thấy cá sấu đã tiến hóa trong kỳ Trias cùng với khủng long, trong khi khủng long cuối cùng đã tuyệt chủng, cá sấu vẫn sống sót. Dòng dõi của chúng tồn tại qua nhiều sự kiện tuyệt chủng hàng loạt. Khả năng thích nghi với nhiều môi trường khác nhau, từ sông hồ nước ngọt đến cửa sông nước mặn và vùng ven biển, đã góp phần vào khả năng phục hồi đáng kinh ngạc của chúng. Sự trao đổi chất máu lạnh của chúng cho phép chúng tồn tại với tương đối ít thức ăn, và chúng có thể sống trong thời gian dài mà không cần ăn. Cá sấu đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái của chúng, giúp kiểm soát quần thể con mồi và duy trì sự cân bằng của tự nhiên. Tuy nhiên, mất môi trường sống, săn bắn và xung đột giữa người và động vật hoang dã đặt ra những mối đe dọa đáng kể đối với quần thể cá sấu trên toàn thế giới. Từ đáy đại dương đến trung tâm của những khu rừng cổ xưa, những hóa thạch sống này cho chúng ta cái nhìn thoáng qua về quá khứ xa xôi, một lời nhắc nhở về sự đa dạng và khả năng phục hồi đáng kinh ngạc của sự sống trên trái đất. Chúng là minh chứng cho sức mạnh của sự thích nghi, khả năng tồn tại của sự sống ngay cả khi đối mặt với những thay đổi môi trường mạnh mẽ. Bằng cách nghiên cứu những sinh vật sống sót cổ xưa này, chúng ta có thể hiểu sâu hơn về lịch sử sự sống trên trái đất và mạng lưới sự sống phức tạp kết nối tất cả chúng ta. Chính sự tồn tại của chúng đã khơi dậy sự tò mò của chúng ta, truyền cảm hứng cho chúng ta tìm hiểu thêm về thế giới tự nhiên và vị trí của chúng ta trong đó. Hãy cùng nhau nỗ lực bảo vệ những sinh vật đáng chú ý này và môi trường sống của chúng, đảm bảo rằng di sản sinh tồn của chúng sẽ tiếp tục tồn tại cho các thế hệ mai sau. Cảm ơn đã xem. Nếu bạn thích tìm hiểu về những sinh vật sống sót cổ xưa này, đừng quên thích, bình luận và đăng ký để biết thêm nội dung tuyệt vời. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.